Nếu mà bạn thường xuyên xem phim Trung Quốc, bạn sẽ thấy rất nhiều tình tiết siêu thực, nhân vật chính thì mạnh hơn cả những siêu anh hùng, nhất là các phim với đề tài kháng Nhật và các phim võ hiệp cổ trang. Trung Quốc đã ra lệnh cấm những bộ phim lịch sử và cổ trang mà nhân vật chính được xây dựng như siêu anh hùng, kiểu như là một mình cân cả thiên hạ hay là chỉ cần phẩy tay là hàng chục kẻ thù sẽ ngã lăn quay. Không chỉ các phim lịch sử về kháng Nhật mà ngay cả những bộ phim cổ trang với những hiệp khách bay nhảy như siêu nhân cũng đang bị chính quyền Trung Quốc sờ gáy. Tại sao họ lại mạnh tay đến như vậy và lệnh cấm này có gì đặc biệt? Tháng 7 năm 2025, Tổng cục Phát thanh Truyền hình Trung Quốc, đây là cơ quan quyền lực chuyên quản lý nội dung truyền thông, đã ban hành một chỉ đạo khiến giới làm phim phải giật mình. Họ yêu cầu những nhà sản xuất phim, nhất là phim ngắn và các phim chiếu trên web đang rất thịnh hành tại Trung Quốc, phải siết chặt quản lý nội dung. Nhưng điều đáng chú ý là chỉ đạo này không chỉ dừng lại ở phim lịch sử. Những bộ phim cổ trang, kiếm hiệp, cung đấu đến những bộ phim nói chung cứ lấy bối cảnh ngày xưa cũng bị đưa vào tầm ngắm. Lý do là nhiều bộ phim đang biến nhân vật chính thành những siêu anh hùng như là Hollywood, với những pha hành động phi logic, đi ngược hoàn toàn với sự thật lịch sử và giá trị văn hóa truyền thống. Hãy hình dung bạn đang xem một bộ phim lịch sử của Trung Quốc về đề tài kháng Nhật. Đột nhiên nhân vật chính đứng trên nóc nhà, cầm một chiếc quạt lông, phẩy nhẹ một cái và hàng chục lính Nhật ngã lăn ra đất như bị bùa mê, dù súng ống thì vẫn đầy đủ ở trên tay. Hay là trong các bộ phim cổ trang, một hiệp khách sẽ nhảy từ vách núi cao chót vót xuống, tung kiếm chém hạ cả trăm kẻ thù mà không hề hấn gì. Những cảnh này có quen hay không? Một ví dụ điển hình trong phim lịch sử là Kháng Nhật Kỳ Hiệp. Trong một cảnh đỉnh cao của bộ phim này, nam chính ngồi ung dung ở trên mái nhà, giơ chiếc quạt và chỉ cần phẩy một cái, cả đám lính Nhật đã ngã lăn ra như vừa bị bắn tỉa. Sau đó anh ta còn nằm dài ở trên mái nhà, phẩy quạt như vừa đi dạo ở trong công viên. Cảnh này khiến người xem vừa buồn cười vừa ngỡ ngàng vì nó giống phim siêu anh hùng hơn là phim lịch sử. Chuyển sang phim cổ trang, bạn có thể nghĩ đến những bộ phim kiếm hiệp nổi tiếng đã xem ngày xưa, và thậm chí cũng chẳng cần nổi tiếng thì cũng có nhiều tình tiết rất khó tin. Trong những phim này, không hiếm cảnh các hiệp khách bay lượn trên không, tung chưởng khiến cả ngọn núi rung chuyển, hoặc một mình đối đầu với cả đạo quân mà vẫn thắng dễ như là ăn kẹo. Thường là nhân vật chính sẽ đánh bại hàng trăm hàng nghìn kẻ thù, bay nhảy từ chỗ nọ đến chỗ kia mà không hề hề hấn. Những pha hành động này tuy đã mắt nhưng lại bị chính quyền Trung Quốc đánh giá là quá khoa trương, thiếu logic, làm méo mó cả lịch sử lẫn văn hóa truyền thống. Theo Tổng cục, những bộ phim như vậy không chỉ làm mất đi ý nghĩa lịch sử mà còn khiến khán giả, đặc biệt là những người trẻ, hiểu sai về quá khứ và những giá trị văn hóa. Vậy tại sao lại Trung Quốc nóng mặt đến mức phải ban hành lệnh cấm này? Trước hết thì chúng ta cần hiểu rằng cuộc kháng chiến chống Nhật là một trong những trang sử đầy đau thương của Trung Quốc. Những bộ phim lịch sử được kỳ vọng sẽ tái hiện lại tinh thần bất khuất đó, giúp thế hệ Trung Quốc hiểu và trân trọng quá khứ. Tương tự, phim cổ trang thường dựa trên những câu chuyện dân gian, tiểu thuyết kiếm hiệp hay những triều đại lịch sử như là Hán, Đường, Tống, không chỉ mang tính giải trí mà còn là cách để truyền tải văn hóa và giá trị truyền thống của Trung Quốc. Nhưng mà khi nhân vật được xây dựng như là siêu nhân, kiểu một mình cân cả đạo quân hay là tung chưởng làm nổ cả ngọn núi, thì câu chuyện lịch sử hoặc là cổ trang đã bị bóp méo. Chẳng hạn trong các phim cổ trang, các hiệp khách thường được miêu tả như là có siêu năng lực, bay nhảy như chim hoặc dùng chiêu thức để đánh bại cả trăm người. Những cảnh này khiến giới trẻ có thể nghĩ rằng lịch sử hay là văn hóa cổ của Trung Quốc chỉ là những câu chuyện viển vông, giống như phim khoa học viễn tưởng. Và chính quyền Trung Quốc lo ngại rằng nếu cứ để những bộ phim tung võ như thần này tràn lan thì lòng tự hào dân tộc và sự trân trọng lịch sử, văn hóa sẽ bị phai nhạt. Đúng là những bộ phim này sẽ tác động rất lớn đến tư duy của thanh thiếu niên. Hãy nghĩ mà xem, nếu một bạn trẻ xem cảnh một hiệp khách trong phim cổ trang tung chưởng làm nổ cả cánh rừng, hay một anh hùng kháng Nhật dùng quạt lông đánh bại cả một đội quân, thì liệu bạn ấy có tin vào sự gian khổ, hy sinh của những người có thật ở trong lịch sử hay không? Hay là bạn ấy sẽ nghĩ rằng lịch sử chỉ là một trò chơi giống như game, nơi mà ai cũng có siêu năng lực và ai có chỉ số tốt hơn thì sẽ thắng? Tổng cục Phát thanh Truyền hình gọi những bộ phim này là ấu trĩ và phi logic. Họ cho rằng việc mô tả một bên quá mạnh như siêu nhân, còn bên kia quá yếu ớt như một đám lính ngốc nghếch không chỉ làm mất cân bằng ở trong truyện phim mà còn khiến người xem hiểu sai về lịch sử và văn hóa. Với phim cổ trang, những cảnh khoa trương như là hiệp khách bay lượn trên không hay sử dụng võ công thần kỳ thì có thể khiến người trẻ quên mất rằng những câu chuyện này thường dựa trên những giá trị văn hóa và thực tế lịch sử như là lòng trung nghĩa, sự khéo léo nhanh nhạy trong chiến đấu hoặc là tinh thần trọng đạo lý. Điều này khiến thế hệ trẻ thiếu đi tư duy phân tích và sự trân trọng đối với những gì mà tổ tiên của họ đã trải qua. Bên cạnh đó, Trung Quốc đang rất chú trọng đến việc xây dựng một môi trường truyền thông lành mạnh, tích cực và cởi mở.
Các nền tảng mạng xã hội tại Trung Quốc đã gỡ bỏ hàng trăm bộ phim ngắn vi phạm quy định với lý do chúng chứa nội dung độc hại hoặc định hướng lệch lạc. Chính quyền muốn đảm bảo rằng nội dung phim không chỉ giải trí mà còn phải mang lại giá trị văn hóa và giáo dục. Một yếu tố nữa không thể bỏ qua đó là yếu tố liên quan đến kinh tế, liên quan đến tiền, sự bùng nổ của thị trường phim ngắn ở Trung Quốc. Đây thực sự là một mỏ vàng khổng lồ. Ví dụ năm 2024, thị trường phim ngắn của Trung Quốc đạt khoảng gần 7 tỷ đô la Mỹ, con số tương ứng với GDP của nhiều quốc gia nhỏ. Và người ta dự đoán rằng trong vài năm nữa, con số này sẽ tăng lên khoảng gấp đôi. Điều này cho thấy phim ngắn, phim chiếu trên web, bao gồm cả phim lịch sử và cổ trang, đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống giải trí của người dân Trung Quốc. Nhưng chính sự bùng nổ này lại đặt ra những thách thức lớn. Với hàng ngàn bộ phim được sản xuất mỗi năm như vậy, các nhà sản xuất thường thêm thắt những yếu tố giật gân, khoa trương để thu hút khán giả. Mà người này làm được thì người kia cũng làm được. Chính quyền Trung Quốc muốn đảm bảo rằng ngay cả những bộ phim ngắn vốn thường có ngân sách thấp và sản xuất nhanh cũng phải đáp ứng được những tiêu chuẩn về nội dung và những giá trị văn hóa. Để giải quyết vấn đề này, Tổng cục Phát thanh Truyền hình đã đưa ra một hệ thống quản lý phim ngắn rất chi tiết, áp dụng cho cả phim lịch sử và cổ trang. Những bộ phim có vốn đầu tư trên 1 triệu nhân dân tệ, tức khoảng 3,6 tỷ đồng, được gọi là phim trọng điểm và sẽ do Tổng cục trực tiếp quản lý, tức là Trung ương quản lý luôn. Điều này có nghĩa là nội dung từ kịch bản, cảnh quay, thông điệp truyền tải phải được kiểm duyệt kỹ lưỡng trước khi lên sóng. Những bộ phim có mức đầu tư thuộc loại trung bình khá là từ 300.000 cho đến 1 triệu nhân dân tệ, tạm gọi là phim phổ thông, sẽ do cấp tỉnh quản lý. Dù không bị kiểm soát chặt như phim trọng điểm thì chúng vẫn phải tuân theo những quy định nghiêm ngặt về nội dung. Còn những cái bộ phim rẻ hơn, tạm gọi là phim nhỏ, sẽ do những nền tảng phát sóng tự quản lý. Ai phát phim nào thì quản lý phim đấy. Tuy nhiên những nền tảng này cũng phải chịu trách nhiệm nếu mà để lọt nội dung vi phạm. Ngoài ra thì cơ quan quản lý cũng yêu cầu các nhà sản xuất phim phải rà soát kỹ lưỡng nội dung, loại bỏ những tình tiết phi logic hay những cảnh đi ngược với những chuyện bình thường trong quân sự hoặc văn hóa truyền thống. Chẳng hạn trong phim cổ trang, cảnh hiệp khách bay lượn trên không hay tung chưởng phá núi có thể bị yêu cầu chỉnh sửa để mà gần gũi và thực tế hơn. Khi mà bất kỳ một quyết định nào được đưa ra thì cũng có hai làn sóng của nó. Và lệnh cấm này đã tạo ra những tranh cãi trong cộng đồng khán giả và ngành công nghiệp phim. Một số người thì cho rằng những cảnh tung võ như thần là một yếu tố làm nên sức hút của phim lịch sử và cổ trang. Ai mà lại không thích xem một hiệp khách tung hoành ở trên màn ảnh hay là một anh hùng kháng Nhật một mình đánh bại cả một đạo quân. Và những cảnh này khiến phim trở nên đã mắt, thu hút người xem. Tuy vậy, phần còn lại thì vẫn ủng hộ lệnh cấm vì họ cho rằng nó rất là phù hợp với thực tế. Về phía các nhà sản xuất, lệnh cấm này sẽ là một thách thức lớn. Họ sẽ phải đầu tư nhiều thời gian và công sức hơn để đảm bảo nội dung phù hợp, tránh bị cắt ghép, bị làm mờ. Đặc biệt là các phim ngắn có ngân sách thấp, vốn thường được sản xuất nhanh và nhét cả đống kỹ xảo AI vào để chạy theo xu hướng. Nhìn xa hơn thì lệnh cấm này không chỉ là một động thái kiểm soát nội dung mà còn là một phần lớn trong chiến lược của Trung Quốc. Đó là xây dựng một ngành giải trí có phát triển nhưng vẫn phải mang đậm bản sắc văn hóa. Với thị trường phim ngắn đang bùng nổ trên mạng xã hội, Trung Quốc muốn đảm bảo những sản phẩm này không chỉ chạy theo tiền mà còn phải mang lại những giá trị nào đó. Tóm lại thì lệnh cấm của Trung Quốc đối với các phim lịch sử và cổ trang tung võ như thần là một nỗ lực để đảm bảo giá trị văn hóa, lịch sử, định hướng tư duy cho thế hệ trẻ và xây dựng một môi trường truyền thông nói tóm lại là lành mạnh. Dù có nhiều tranh cãi, nhưng rõ ràng là Trung Quốc cũng đang rất nghiêm túc trong việc đảm bảo rằng lịch sử phải là lịch sử, văn hóa phải được tôn trọng và nó không bị biến thành một trò giải trí rẻ tiền. Bạn nghĩ sao về lệnh cấm này? Bạn có thích những cảnh hành động siêu thực trong các phim cổ trang hay lịch sử hay không? Hay là bạn đồng ý rằng làm phim thì cần phải chân thực để tôn trọng quá khứ? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu mà cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.